lên cà chê nha các bạn. Tầm ký rưỡi á. Lâu lâu trở lại điểm câu này câu cũng thấy mê, nãy giờ cá cũng lên liên tục, giờ mình xuống thêm cây nữa nha các bạn. Mình xuống hồi nãy mình xuống 3 cây thì nó lên cũng được 5-6 con, giờ nó ăn chậm lại mình xuống thêm cây nữa. Cá nó ăn nhanh, nó ăn nhanh ăn nhiều mình câu 2 cây, cá nó ăn chậm lại thì mình xuống 4 cây cũng như 5 cây luôn, nếu chờ hoài cá nấu ăn thì xuống nhiều câu lên cho nó hơi mồi nó nhiều, mình đỡ phải xả mồi, mà nước chảy xả mồi cũng không có hiệu quả gì các bạn. Giờ mình xuống nhiều cây mình ngâm ngâm mình để đó thôi, chứ để lúc nào cá nó tới chập nó ăn mạnh mình kéo lên bớt. Cá ăn mạnh 4 cây câu không lẩm kịp nó luôn á, nó lòi vô trong gốc cây nó quấn cái là rồi luôn. Có lúc nó làm trong vòng 15 phút và nó ăn liên tục luôn, mình trở tay không kịp luôn. Tới lúc mà nó không ăn rồi ngồi có tiếng đồng hồ nó không ăn con nào, làm như mình lên cái nó nhát luôn, lát nó mới quay lại. Rồi đang đang ráp cần câu thì quay lại lên được con nữa nha các bạn. Con này cũng hơn ký. Rồi, giờ mình xuống tổng cộng 4 cây. Có một cây bị gãy mình mới sửa lại. Hôm qua mình lên con cá tra mà nó bự tầm hơn 10 kg. Mình lên rồi cái sắn vô cỏ mình miết cái nổ cái cần câu rồi bung nhông máy luôn, sảy cá luôn các bạn ơi, không bắt được cá luôn, hư cái cần câu hư cái máy luôn. Ngày mai mình về mình sửa lại xem có xài được không, sẵn có cơ hội cho mình khám phá luôn. Mới ngồi nhảy cá lang ăn nữa bạn ơi, lên nữa nha, cũng cá trê nữa. Nãy giờ toàn cá trê không.
dinh được mấy em cà dưa, cà sát, cà dưa hay cà sát mình không biết, nó giống giống. Lại lên cần nãy nữa rồi bà ơi. Nó ăn có 2 cây à. Còn 2 cây kia dính toàn cá dứa không à. Mình câu mồi cám nha các bạn. Mình câu thẻo tầng nhưng mà câu mồi cám.
luôn các bạn. Nãy giờ cũng lâu rồi, ăn cái dưa nó rẻ không rồi, nghỉ chung khuya mình câu tiếp nha các bạn. Phá mồi quá, giờ tới bày cá dứa nó ra. Ở chỗ này tối ngủ không có dám để câu nè các bạn. Mình ngủ quên cái nó là nó xách câu đi luôn á. Nó nhiều bác sĩ lắm các bạn. Nó không có dám làm gì mình, nhưng mà mình ngủ quên sơ sẩy gì là nó lụm nấy. Ngủ rồi mình thu cần lại mình mang vô liều luôn.